Rồi mọi người nhìn kỹ ở đây thì có thể thấy là ở đây giá vàng đang tạo hai đáy, đúng không ạ? Hai đáy của H1 và đây là một cái đáy rất là cứng. Đây cũng có một cái vùng FVG ở đây nữa. Và sau khi giá ngày hôm qua quay về test lại cái vùng này thì nó bật giá lên. Đó, và đẩy lên như vậy. Thì sau khi giá phá đỉnh như vậy thì nó sẽ lên được một hộp như thế. Đó, sáng ngày hôm nay thì lúc 1 giờ nó đâm qua và đây là cái kênh để xác nhận để nó tăng thêm một hộp nữa rồi. Tuy nhiên là vào buổi đêm thì mình cũng không báo được lệnh cho mọi người và thực ra mình cũng ngủ, cũng chả ai canh được buổi đêm cả. Ai mà canh được buổi đêm mà vẽ hộp như vậy thì sẽ có ăn nhá, còn nếu không thì thôi, chúng ta sẽ chờ tín hiệu trong ngày hôm nay. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bản Lĩnh Official của mình. Hôm nay là ngày 11 tháng 11 năm 2025, chúng ta vào ngày thứ ba của cái tuần thứ hai của tháng. Và như thường lệ mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần này, và chúng ta sẽ xem là ngày hôm nay thì thị trường thì sẽ chạy như thế nào, và cụ thể hơn mình sẽ phân tích ở cặp DXY, vàng và Bitcoin. Chúng ta sẽ có thêm góc nhìn và từ đó chúng ta có thể giao dịch được, đưa ra những cái plan giao dịch làm sao chúng ta tối ưu nhất. Và tất cả những phân tích của mình đưa ra thì mình chỉ là chia sẻ và tham khảo thôi, mình không kêu gọi ai đầu tư gì cả. Mình đi học, mình đi nghiên cứu, có cái gì hay thì mình chia sẻ cho mọi người hết. Và trong tuần này thì bắt đầu mình lại quay trở lại Zoom bình thường, và có thể là ngày mai, tối ngày mai, đó là tối thứ tư, chúng ta lại bắt đầu có những buổi Zoom cố định hàng tuần nhá. Rồi trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không có tin tức gì cả, cho nên chúng ta sẽ tập trung vào phân tích kỹ thuật của ngày hôm nay thôi. Chúng ta sẽ vào biểu đồ nến luôn. Đầu tiên vẫn là con DXY này. Thì với con DXY trong hôm vừa rồi mình phân tích ở video hàng tuần thì mình cũng có phân tích là con DXY này có khả năng là nó sẽ hồi phục lên và nó muốn tạo thêm một con sóng nữa để đủ sóng rồi mới giảm được. Thì mình kỳ vọng là nó sẽ lên, nó chốc lại trên cái đỉnh này rồi mới đâm xuống. Đó, thì ngày hôm qua thì nến D cũng đã hồi lên một cái doji. Sáng sớm ngày hôm nay thì nó cũng đang hồi lên một chút nữa, thì cũng đang chưa biết là thực sự là nó có hồi lên được mạnh không, bởi vì những cái nến này đây là tín hiệu để cho lưỡng lự rồi, và nó đang giữ lại ở cái vùng FVG thế này, thì đang kỳ vọng là chỗ này sẽ là cái vùng đáy, vùng hỗ trợ để nó đẩy giá lên, và đây cũng là cái vùng hỗ trợ đỉnh cũ nữa, thì nó đẩy giá lên là khá là đẹp. Và như thế thì có thể là DXY trong ngày hôm nay, ngày mai thì có thể là sẽ tăng. Đó, mình đang kỳ vọng nó sẽ tăng trong khoảng tầm 3 ngày, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu bắt đầu nó lại sập thì nó đẹp hơn. Đó, đây là kịch bản mà mình đang đưa ra trong một cái gọi là hoàn chỉnh nhất và tối ưu nhất. Và đương nhiên rồi, nó chạy thị trường mà chúng ta không thể biết trước điều gì cả, nên là chúng ta sẽ còn phải đối mặt với những cái xu hướng của những cái pha đảo chiều của nó như thế nào thì phải cập nhật hàng giờ, hàng ngày, được chưa? Còn về tổng quan mình đang kỳ vọng nó sẽ tăng lại lên đỉnh cũ trước đã, sau đó thì nó xuống, kể cả nó không phá được cái đỉnh cũ này cũng được, nó lên nó tạo sóng 5 xong thì bắt đầu nó quay xuống thì nó mới đủ sóng để nó giảm mạnh được. Còn nếu không thì nó lại đi ngang hoặc đi lanh quanh rồi lại lên thì nó rất là khó đoán, được chưa? Thế thì DXY ngày hôm nay mình kỳ vọng tăng, như vậy là các cặp như là EU, GU, NU sẽ ưu tiên cho là xu hướng giảm. Vàng cũng vậy, là ưu tiên, chúng ta là ưu tiên thôi, chứ còn để mà chính xác thì ta phải xem cụ thể từng con một nhá. Và ở đây thì mình sẽ tập trung vào con vàng, chúng ta sẽ sang con vàng luôn này. Rồi đến với nến vàng. Vàng thì ngày hôm qua nó đóng một cái nến D tăng rất là mạnh. Này mình sẽ ẩn cái phân tích đi. Đó, mà đấy họ tăng một cái nến D rất là mạnh. Ở trước đấy của nó thì nó có một cái mô hình ở đây mình đang nghi nó là một con tam giác để nó giảm. Tuy nhiên thì nó lại không phải tam giác mà nó chỉ là một cái pha điều chỉnh nhẹ thôi. Nó là ABC bình thường và đẩy lên. Đó, thì mọi người có thể nhìn ở trong khung 4 giờ ở đây, mình cũng đã phân tích trong ngày hôm qua rất là rõ ràng rồi. ABC này, ABC và con này sẽ là một nhịp đi lên, được chưa? Đó, và sau khi ngày hôm qua giá nó phá qua được vùng đây, bắt đầu giá phá qua cái vùng 404x ở đây thì bắt đầu giá đã bay lên và đi lên rất là mạnh, đúng không ạ? Và tối ngày hôm qua thì mình cũng có cho mọi người một cái lệnh buy. Chúng ta có lệnh buy ở giá đâu đó khoảng 84, 85 đó, và TB của mình lên đến 4100 thì lệnh này đã TB rồi. Còn một cái lệnh nữa là TB 4110 thì nó không lên tới nơi mà nó quay về nó đá entry của mình. Đó, và hôm qua thì mình có cho mọi người sell thêm một cái lệnh nữa ở vùng giá 95. Đó, và TP thì mình bảo để về đến giá 65. Đó, tuy nhiên thì nó cũng không về được, nó chỉ về được có 78 ở đây. Đây chỗ này, về đây là hết cỡ rồi, nó không thể về thêm được nữa. Thì bắt đầu đến đêm thì nó đẩy lên và sáng ngày nay thì nó tăng luôn. Đó, như vậy thì xu hướng ngày hôm qua mình đoán cũng khá là đúng. Chỉ có điều là cái TP của mình chưa tối ưu lắm, mình hơi tham nuôi quá, cuối cùng là nếu ai mà còn nuôi những cái lệnh cuối cùng thì nó mất ăn.
Còn đa phần thì mọi người cũng chốt hết rồi, đúng không ạ, chốt gần hết, và cũng có người thì chốt sạch rồi. Đó thì cũng không có quá quan trọng cái việc đó. Rồi mọi người nhìn kỹ ở đây thì có thể thấy là ở đây giá vàng đang tạo hai đáy, đúng không ạ, hai đáy của H1, và đây là một cái đáy rất là cứng. Đây cũng có một cái vùng FVG ở đây nữa, và sau khi giá ngày hôm qua quay về test lại cái vùng này thì nó bật giá lên đó và đẩy lên như vậy. Thì sau khi giá phá đỉnh như vậy thì nó sẽ lên được một hộp như thế. Nó sáng ngày hôm nay thì lúc 1 giờ nó đâm qua, và đây là cái kênh để xác nhận để nó tăng thêm một hộp nữa rồi. Tuy nhiên là vào buổi đêm thì mình cũng không báo được lệnh cho mọi người, và thực ra mình cũng ngủ, cũng chả ai canh được buổi đêm cả. Ai mà canh được buổi đêm mà vẽ hộp như vậy thì sẽ có ăn nhá, còn nếu không thì thôi, chúng ta sẽ chờ tín hiệu trong ngày hôm nay. Rồi tín hiệu hôm nay thì mọi người sẽ kỳ vọng vào một cái việc, đó là gì ạ, là vàng nó sẽ phản ứng tại cái vùng 4137 đây đã, để xem nó phản ứng như thế nào. Đó, mình đang kỳ vọng DXY lên thì khả năng cao là vàng sẽ có nhịp điều chỉnh ở cái vùng 37 38 này. Đó, ngoài ra thì nó sẽ nhìn theo khung lớn để xem người ta nó lên tới đâu, kẻ kênh giá lên. Đó, kênh giá thì phá rồi, đúng không ạ? Như vậy thì nó có thể chạy ra kênh giá mở rộng, nên mình sẽ kẻ bằng kênh giá mở rộng nhá, nó sẽ dễ hơn. Đó, thế thì khả năng cao là nó vẫn có thể lên được cái vùng kênh giá trên này này. Đó, đẩy một phát lên đây thì cũng được thôi, nhưng mà mình nghĩ trong ngày hôm nay thì chắc không đẩy mạnh như vậy đâu, chả tin tức gì cả. Đó, đương nhiên nếu mà trong trường có tin bất ngờ thì không nói, nhưng mà không có tin tức gì cả thì khó. Với cả trên này chúng ta có một cái vùng kháng cự rất là cứng đây ạ, nó phải vượt qua được cái vùng này đã. Đây này, nó đã đủ hộp rồi luôn rồi, mình vừa nói xong nó đủ hộp rồi. Đó thì nó cần phải vượt được qua khỏi cái vùng đáy đỉnh của sóng 4 đây đã, tại vì cái vùng đỉnh này rất là cứng nhỉ. Đấy, vượt được qua cái vùng này thì bắt đầu nó mới tăng tiếp được, còn chưa vượt qua được thì chưa chắc nha. Rồi thế thì bây giờ khi mà giá chạm vào đây thì mình đang kỳ vọng nó sẽ chạy như sau, có thể nó sẽ điều chỉnh xuống chút. Đấy, quay về test lại cái đường trendline giữa rồi sau đó bật lên, được chưa? Thế thì mọi người sẽ canh cho mình nha, ở nhịp chạm đầu tiên không H4 nhá, H4 hay H1 nhỉ, H1 thì phải canh đích trên này cơ. Rồi mọi người canh cho mình trên này đi cho chắc, canh cho mình trên giá trên đỉnh của đi là vùng 54, được chưa? Đó, tại nhịp chạm 1 thì mọi người sell cho mình, hoặc mọi người có thể để limit cho mình luôn. Nhớ là chạm 1 thôi nhá, còn chạm 2, chạm 3 thì thôi bỏ, chúng ta không limit được. Tại vì chạm 1 thì bao giờ cũng sẽ không phản ứng, chúng ta có thể ăn được 5-7 giá, nhưng mà nếu mà chạm 2, chạm 3 thì có khả năng nó sẽ đâm qua. Thế nên là mọi người canh cho mình tại cái vùng đỉnh này, chạm một nhịp đầu tiên cái thì mọi người có thể sell xuống, được chưa? Hoặc là H4, rồi tùy mọi người thôi. Nếu mọi người cảm giác là H4 này nó ok hơn thì mọi người có thể đặt limit hoặc là canh ở vùng 44, 45. Nhưng mà nhớ là chỉ ăn một nhịp chạm ở đầu tiên nhá, và dương khoảng 3 đến 4 giá một cái là kéo SL về entry luôn. Tại vì nó chỉ là pha điều chỉnh, còn chúng ta không có một cái tín hiệu gì ở chỗ đó khi mà nó chạm đầu tiên cả, được chưa? Nên chúng ta sẽ cần phải cân nhắc nó ăn ngắn thôi. Khi mà nó tạo đỉnh rồi mà nó tạo ra những cái đỉnh thấp hơn hoặc là có xu hướng giảm thì chúng ta mới nhồi lệnh, chúng ta mới sell xuống. Chứ còn nếu mà chúng ta ăn scalping thì chúng ta chỉ ăn ngắn khoảng 5-7 giá chúng ta té thôi. Đó thì sau khi mà giảm xong một cái thì nó có thể đẩy lên tiếp. Đó thì mình kỳ vọng là như vậy, còn thực tế đi như nào thì ta phải quan sát thêm đã, được chưa? Đó thì con vàng kịch bản của mình trong ngày hôm nay sẽ là plan như vậy nhá. Đó, chúng ta sẽ sang đến con cuối cùng là Bitcoin. Rồi đến Bitcoin thì đến D ngày hôm qua lại tăng tiếp mọi người ạ, lại đẩy lên đó, và chưa phá được qua vùng đáy này thì cũng không sell được, rất là cứng. Mặc dù là mình đã phân tích cho mọi người là có thể nó sẽ phá được vùng này rất là cao, tuy nhiên thì nó không phá được vùng hỗ trợ thì cũng không thể nào xuống được, đúng không ạ? Phải có nên đóng dưới vùng hỗ trợ thì chúng ta mới sell được, còn nếu không thì chúng ta rất là khó sell. Và mình cũng có nhắc mọi người luôn là ngày hôm qua hoàn toàn có thể buy được rồi. Thực ra không phải ngày hôm qua, và mình làm video này vào ngày hôm thứ Bảy, thì ngay ngày hôm thứ Bảy đóng nến đây ạ, cái ngày thứ Bảy đóng nến đây này là mình có thể buy được rồi. Thì buy thì bây giờ chúng ta đã có được là 400 pip rồi đó, chứ còn cái Bitcoin này nó chạy liên tục mà, chứ có phải là chạy trong tuần đâu, đúng không ạ? Đó thì con Bitcoin này ai mà buy được thì chúng ta cũng có tín hiệu đẹp rồi nhá, được chưa? Đó, và con này bây giờ thì nó lên kệ nó thôi, nó lên tới đâu thì nó lên, nhưng mà mình đang nghi ngờ là nó sẽ dừng lại ở loanh quanh cái vùng MVG này. Đó, tại vì Bitcoin thì mình nghĩ cái đáy này nó sẽ không tăng được bền đâu, bởi vì nó quá là dễ nhận biết và rất nhiều buyer nhảy vào đây họ long rồi, thì không có lý do gì mà nó không nhảy xuống nó quét cả. Đó nên mình nghĩ nó sẽ loanh quanh ở cái vùng tầm 108 đến 109 là có thể nó sẽ dừng lại cái đà tăng này của nó, thì mọi người có thể canh chốt lời ở cái vùng đó nhé. Còn đi xa hơn thì nó phải phá được cái vùng đỉnh như này cơ.
Tóm lại là lên cái vùng 108 109 thì chúng ta có thể chốt lời bớt được rồi. Còn chúng ta dịch SL với chi sổ số, nếu mà nó phá được lên trên cái vùng đỉnh như này, phá 116 thì thôi không nói rồi, nó lên hẳn một xu hướng mới. Nó còn nó không phá được thì lăn quanh chỗ này nó lại sell xuống, được chưa? Đó, còn FVG này mọi người xem có lấp đấy không nhá. FVG đến D này cũng mạnh đấy. Nó lấp được FVG này thì lên tiếp, được chưa? Đó thì canh cho mình chốt lời lên quanh vùng 108 109 nha. Đó, đó là Bitcoin thì mọi người tham khảo nhá. Đó, còn xu hướng thì mình sẽ thiên về xu hướng là dài, tức là nó sẽ đục về cái đáy cũ này. Đó, còn đục bắt đầu từ đâu thì ta phải đợi tín hiệu tạo đỉnh đã. Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Trong quá trình mình phân tích có chỗ nào mọi người mà cần thắc mắc hay là cần hỗ trợ thêm cái gì thì cứ inbox cho mình, hoặc là comment để lại bình luận ở dưới phần bình luận của YouTube. Sau đó thì mình sẽ đọc và mình sẽ xem mọi người cần yêu cầu cái gì, mình sẽ hỗ trợ mọi người hết mình. Nó và trong nhóm thì mọi người cần hỏi mình phân tích gặp nào thì cứ inbox thoải mái thôi. Đó, bạn nào mà muốn vào nhóm chiến lược của mình thì cứ đăng ký tài khoản mở ở sàn Xnet hoặc là XM, hai cái sàn nó là sàn top rồi, chả có cái gì mà sợ ở hai cái sàn đấy cả, nó rất là uy tín và lâu năm rồi. Đó thì mọi người đăng ký và inbox đưa cho mình thì mình sẽ thêm mọi người vào trong nhóm. Link thì mình để dưới phần mô tả video rồi. Đó, trong quá trình mà mọi người giao dịch mình sẽ hỗ trợ mọi người về kiến thức này, hỗ trợ mọi người tín hiệu này, đó rồi zoom này, thực chiến của mọi người này. Đó thì đấy là những cái mình có thể hỗ trợ mọi người hết mình rồi. Còn anh chị nào muốn học kiến thức bài bản từ đầu thì mọi người có thể đăng ký lớp học của mình. Đó thì mình học một luôn. Còn nếu mọi người muốn mình hỗ trợ mọi người kiến thức free, mình cũng hỗ trợ mọi người được. Đó, mình cho mọi người tất cả những cái gì có thể free. Đó, còn những cái gì mà tinh túy nhất thì đương nhiên phải mất tiền rồi. Đấy là chia sẻ mọi người rất là thật. Đó, và mình không có gọi là chiêu trò gì cả. Mọi người cảm thấy hơi phù hợp thì ta kết nối với nhau, còn nếu không phù hợp thì thôi, được chưa? Hữu duyên thì ta sẽ gặp nhau, được chưa? Rồi, video của mình sẽ dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.